Nếu nhìn mọi người đều thấy ưu điểm, đối với mọi việc đều có ý nghĩa, bạn sẽ thấy cuộc sống này thật vui vẻ, thế giới này thật tốt đẹp. Nếu dùng tâm phiền não đối diện cuộc đời, xem mọi thứ đều là nghiệp chướng, thế giới sẽ trở nên xấu xa, đáng ghét. Rất nhiều người hy vọng mình xinh đẹp hơn. Thật ra, phương pháp tốt nhất để được xinh đẹp chính là giữ lấy nội tâm thanh tịnh và tinh thần vui vẻ. Nét đẹp này khiến người đối diện cảm thấy nhẹ nhàng, không sanh lòng chán ghét. Thật ra, những gì nhận được ở đời này đều là kết quả mình tạo ra trước đó. Còn những điều đang làm sẽ nhận lấy kết quả về sau. Cuộc sống cứ như thế mà tiếp nối. Nếu ý thức được, chúng ta sẽ hạn chế được rất nhiều suy nghĩ tiêu cực và không oán trời trách người khi gặp chuyện trái ý nghịch lòng. Phước báu đến từ sự cần cù và lối sống hy sinh. Hãy khởi lòng từ bi giúp người nghèo khó, dùng tâm cảm ơn báo đáp những thâm tình và giữ tâm tương kính với mọi người mọi việc. Nếu có lòng tin vào nhân quả, sẽ không gây tạo những việc đáng tiếc trong đời. Vui vẻ kiên trì với những thiện lành hiện tại, sẽ đón một ngày mai tươi sáng nhẹ nhàng. Trạm nghỉ của cuộc sống. Chúng ta, những con người bằng xương bằng thịt, khó tránh khỏi những lúc sức cùng lực kiệt. Một trái tim nhỏ bé, yếu đuối sẽ có khi cảm thấy thương tổn, đau lòng. Nhưng không phải hễ có bao nhiêu uất ức thì đều phải phơi bày lên khuôn mặt. Càng không thể hễ gặp khó khăn là phải tìm người kể khổ. Nếu mọi nỗi đau đều có thể quên đi thì chẳng ai muốn giữ mình thanh thản. Nếu mọi vết thương đều có thể liền sẹo thì cần chi những cấm kỵ trên đời. Hãy nhớ rằng bạn cũng là một người bình thường. Lúc cơ thể mỏi mệt cần phải biết nghỉ ngơi. Khi trong lòng bị tổn thương cần phải được điều trị. Mọi việc chỉ cần bản thân đã cố gắng hết lòng thì kết quả thế nào cũng không cần hối hận. Bởi trên đời có rất nhiều việc không phải mình muốn là được, không nên làm khó bản thân. Cuộc sống chỉ có một con đường chúng ta không thể lựa chọn là đầu hàng. Có một lối đi không thể từ chối là trưởng thành. Bước qua một trắc trở sẽ có thêm một kinh nghiệm. Khắc phục được khó khăn giúp ta thêm kiên cường. Cuộc đời nếu có thể bớt chút so sánh, bớt chút toan tính, bớt chút oán hờn, bao dung nhiều hơn, thấu hiểu nhiều hơn, cho đi nhiều hơn, thì mỗi ngày đều là một ngày mới và thế giới sẽ trở nên yên bình. Một đoạn đường nếu đi đã lâu mà không nhìn thấy hy vọng thì nên thay đổi phương hướng. Một sự việc nghĩ đã nhiều vẫn không mở được nút thắt trong lòng thì nên buông xuôi. Một số người qua lại lâu ngày vẫn không cảm nhận được sự chân thành thì hãy rời xa. Một lối sống áp dụng một thời gian dài vẫn không tìm thấy niềm vui thì nên chọn cách thay đổi. Giữ mình chừng mực. Con người kiên cường lâu ngày sẽ có khi mỏi mệt. Tình cảm để tâm quá nhiều sẽ khiến lòng đớn đau. Công việc tích cực quá đà cũng có khi mang vạ. Lời nói phát ngôn quá lố sẽ trở thành khoác lác. Đã là cuộc sống thì không thể thiếu cay đắng ngọt bùi. Đã là cuộc đời thì sao tránh khỏi tình người ấm lạnh. Ai chẳng mong một đời thuận buồm xuôi gió, không gặp đau thương. Ai chẳng muốn quý trọng tình nghĩa, không bỏ không rời. Có một số việc nhìn rõ rồi sẽ thấy nhẹ nhàng hơn. Có một số người hiểu thấu rồi thì không bận lòng nữa. Làm người nhiều lúc không nên quá rạch ròi. Có khi hết lòng hết dạ vẫn bị trách hờn. Cứ thoải mái vô tư thì không gì vướng bận. Chỉ cần trân trọng người trước mặt, làm tốt việc của mình, chân thành lương thiện, không thẹn với lòng, tất cả sẽ có sự hồi đáp xứng đáng. Mỗi buổi sớm mai. Mỗi buổi sớm mai khi mặt trời xuất hiện, nhớ nhắc bản thân sống một ngày vui vẻ và ý nghĩa,
đầu tiên là cho chính mình. Trên đời chỉ có lòng người thiên lệch, chứ không có chuyện gì là không công bằng. Không cần oán, cũng đừng nên hận. Cứ hết mình với hiện tại, mọi thứ lớn nhỏ sẽ từ từ lùi vào dĩ vãng. Cuộc sống dù tàn khốc đến đâu, bạn cũng hãy cứ kiên trì, vì nỗ lực bao nhiêu sẽ đạt được thành công bấy nhiêu. Khi thời gian qua đi, nhìn lại cuộc hành trình sẽ thấy trong biển người mênh mông, mỗi một cuộc hội ngộ đều là một nhân duyên tốt đẹp. Đời một người tính dài ngắn làm chi, quan trọng là mình làm được gì trong khoảng thời gian sống. Cuộc sống gập ghềnh lắm, nhớ để người bên cạnh cảm nhận chút ấm áp. Vì mỗi ngày, người còn lại bên ta sẽ một ít đi, khoảng thời gian mình được gặp họ cũng ngày càng ngắn lại. Buổi sáng, khi mặt trời xuất hiện, nhớ nhắc mình bắt đầu một ngày bình yên, đặt niềm vui trong lòng và nở nụ cười trên môi. Thói đời thường không quan tâm bạn đã chịu bao nhiêu ấm ức, cũng chẳng cần biết đến những đau khổ nhọc nhằn. Thứ người ta chú ý chỉ là kết quả mà bạn có thể cống hiến. Nên khi gặp mưa gió cuộc đời, chỉ cần dặn bản thân rằng đi qua vùng giông bão, mặt trời tự nhiên sẽ xuất hiện. Đừng mất công than ngắn thở dài trước mặt người khác, bởi có nói họ cũng chẳng bận tâm đâu. Có một số việc buông xuống được sẽ cảm thấy nhẹ nhàng. Có một số người chợt nhớ đến cũng làm ta hạnh phúc. Một vài niềm đau nghĩ thông suốt sẽ giúp mình thêm mạnh mẽ. Quá bận tâm vào một vấn đề sẽ khiến mình lẫn quẩn không thôi. Thật ra sự việc dù đơn giản đến đâu, nếu nghĩ quá nhiều cũng trở nên phức tạp. Chỉ cần giữ một tâm thái điềm tĩnh, một tấm lòng rộng mở, thì việc gì đến cũng sẽ đơn giản và nhẹ nhàng qua đi, để lại những tháng ngày bình yên cho cuộc sống. Phiền não đến từ đâu? Ham muốn trỗi dậy thì tâm động. Khi tâm động, các loại phiền não tự nhiên sẽ ùn ùn kéo đến. Được, mất, vinh nhục, lấy bỏ, những thứ này nếu bạn bận lòng càng nhiều thì sự mệt mỏi càng lớn. Bằng ngược lại, có thể buông xuống bao nhiêu thì nội tâm nhẹ nhàng bấy nhiêu. Nếu biết mở lòng chia sẻ đau thương của người khác, nỗi buồn lo của mình tự nhiên sẽ nhẹ vơi. Học cách trao tặng sự ấm áp đến tha nhân sẽ nhận lại những ân tình đồng loại. Đây chính là năng lượng kỳ diệu của tình thương. Trên đời, cội nguồn của những muộn phiền đều bắt nguồn từ việc buông không đành, hiểu không thông, nhìn không thấu, rồi làm những việc vô nghĩa khi nhàn rỗi. Muốn đoạn trừ nó, nên tìm về căn nguyên nguồn cội, thực tập nếp sống vị tha và buông xả, đặt mình vào vị trí người khác để nhìn nhận sự việc. Làm được vậy sẽ tránh được những tranh chấp muộn phiền vô nghĩa lý. Mở lòng để tha thứ. Cuộc sống ắt sẽ có những chuyện không như ý, sẽ phải gặp những kẻ không thuận lòng. Nếu không thể xem nhẹ và bỏ qua, bạn sẽ sống trong phiền phức và mỏi mệt. Giữa người với người, do kiến thức khác nhau, quan niệm khác nhau, sự tu dưỡng khác nhau, nên cách nhìn nhận và xử lý vấn đề không giống nhau. Vì thế, đôi khi có sự đụng chạm, xung đột hay mâu thuẫn với nhau cũng là chuyện bình thường. Những lúc như thế, tha thứ trở thành phong độ, thành một cách tu dưỡng, là một cây dù có thể bảo vệ, giúp bạn bước về phía trước trong mưa gió bão bùng. Tha thứ cho người khác đôi khi cần một chút hy sinh, một tấm lòng rộng lượng hay một chút thiệt thòi. Đó hoàn toàn không phải nhu nhược hay yếu đuối, mà để con đường bạn đi rộng rãi và thoáng đãng hơn. Cuộc sống cũng giống như bầu trời, không thể lúc nào cũng trong lành để bạn vui thích, mà đôi khi sẽ u ám khiến bạn phiền muộn. Cuộc sống cũng không thể tặng mãi cho bạn những điều may mắn và hạnh phúc. Có lúc nó sẽ bắt bạn nếm đủ những cay đắng ngọt bùi. Vì thế hãy mở lòng mình ra,
tập nếp sống thứ tha, bước qua những người và việc khiến bản thân phiền muộn, bạn sẽ thấy mình đang đứng ở trên cao và nhìn ra xa tận cuối chân trời. Dấn thân. Ngày tháng không phải để phí phạm. Nếu bạn biểu hiện càng tầm thường, những điều tốt đẹp rời đi càng xa xôi. Cuộc sống không phải để đầu hàng. Nếu thoái thác càng nhiều thì vị trí dành cho bạn cũng sẽ càng nhỏ bé. Trước một số việc, không nên hạ thấp bản thân thái quá. Cái thuộc về mình phải biết kiên tâm giữ lấy, đừng để thành của người khác rồi mới đi trách móc, giành giật. Trước một số người cần thể hiện quan điểm rõ ràng. Chỉ có vậy, thế giới mới biết bạn cần gì mà đáp ứng. Đừng để người ta quyết định thay, rồi phục tùng, bị động. Nếu làm việc tốt mà gặp uất ức, hãy dặn bản thân rằng trên đời có những người biết trân trọng ơn nghĩa. Dù được tặng một viên kẹo cũng ghi lòng tạc dạ. Nhưng cũng có lắm kẻ xem việc được người khác giúp đỡ là một lẽ tất nhiên, chỉ biết đòi hỏi và trách hờn khi không được thỏa mãn. Lỡ gặp phải hạng người này, hãy xem việc giúp đỡ ai đó là cơ hội để làm người tốt, tích đức cho chính mình là đủ. Buồn vui vừa đủ. Khi được người khác tâng bốc, vui vẻ một chút là đủ, chớ vội cho đó là sự thật. Vì phần lớn tâng bốc là để lấy lòng, đừng để những lời ngon ngọt đó đánh lừa. Khi bị người khác phê bình, buồn bã một chút thì được, đừng bao giờ bày tỏ sự giận dữ. Vì ít nhiều trong đó cũng có điều mình thất thốn, sửa đổi bản thân mới là việc cần thiết. Nếu cuộc đời thật sự khổ đau, bạn sẽ không còn thời gian để than thở. Nếu cuộc sống quá lam lũ, bạn lấy đâu ra sức để trách hờn. Vì tất cả vẫn chưa đến mức cùng cực, bạn mới còn tâm trạng để khóc than, kể lể. Bất kể ở đâu hay lúc nào, hãy nhớ rằng mình sống là cho bản thân. Vì vậy, làm việc gì chỉ cần không thẹn với lòng, tròn vẹn bổn phận cá nhân là được. Số mệnh từ nội tâm sanh. Khi chọn lựa con đường, cũng chính là lúc bạn quyết định vận mệnh của mình. Đừng quá bận lòng về quá khứ, hãy sống trọn vẹn với hiện tại và hướng tầm nhìn về tương lai. Ngày mai chắc chắn sẽ trở nên tươi đẹp. Lữ khách hồng trần. Chúng ta đến thế giới này, tự trung chỉ có hai việc lớn, sanh và tử. Một việc đã hoàn thành, chỉ còn lại một thôi, nên không cần phải gấp. Những gì đủ duyên ắt đến, xong rồi thì tan. Chờ đợi hay mong cầu thì được gì? Người có trí tuệ sẽ không sống theo miệng lưỡi thế gian, cũng không sợ hãi ánh nhìn thiên hạ. Chỉ cần hiểu được lòng mình, quan sát những điều hay dở của bản thân, rồi lần lần sửa đổi, cũng là một cách tu dưỡng. Đời người, lạc lõng lớn nhất là không có chỗ nương tựa tâm linh, không biết nơi cần phải hướng về. Bất luận bạn có ý thức được hay không, có thừa nhận hay không, nhưng nếu trong lòng chỉ có điều tốt đẹp, thì sẽ không việc gì có thể khiến bạn phiền muộn. Nếu nội tâm thật sự lương thiện, thì không bao giờ oán giận ai cả. Nếu cách sống thật sự giản đơn, thì thế gian dù hỗn loạn đến đâu cũng không ảnh hưởng được bạn. Làm người tốt thì thân khỏe tâm an và giấc ngủ yên ổn. Làm việc tốt thì trời hiểu đất biết và quỷ thần kính phục. Nếu không nghi ngờ thì thế gian không lạnh lẽo. Nếu không phân biệt thì thế giới không xa xôi. Nếu không oán giận thì bầu trời luôn ấm áp. Nếu không gây sự thì bốn biển mãi thanh bình. Sự yên tĩnh thật sự không phải là ngồi bất động hàng giờ, mà biết dùng tâm thái điềm tĩnh quan sát vạn vật, lắng nghe cả tiếng hoa cỏ sinh sôi. Sự bình ổn bền vững đến từ nội tâm, mong cầu hay tìm kiếm bên ngoài không bao giờ có được. Con người phấn đấu cả đời, vất vả cả đời, đến lúc ra đi cũng không thể mang theo dù một cọng cỏ lá cây. Níu kéo một đời, vun vén một đời, cuối cùng cũng không thể mang theo dù một chút hư vinh ái mộ. Đã sanh ra thì bất luận giàu sang hay nghèo hèn, đi hết đoạn đường rồi
thì ai cũng phải nói lời vĩnh biệt. Nên khi còn cơ hội, hãy sống hết lòng, quý trọng người mình thấy cần và thích. Đừng chạy theo những tiêu chuẩn phù phiếm thế gian. Một đời thật ra rất ngắn. Biết bao kẻ hứa hẹn sống 100 năm, vừa quay lưng đã thành người quá cố. Cũng có kẻ vừa kết bạn tâm giao, khi tỉnh giấc đã âm dương cách biệt. Nên khi còn cơ hội, đừng gây chuyện đáng tiếc. Đừng suy nghĩ quá nhiều, đừng để ý thái quá, đừng mong cầu quá lố. Cố gắng đối xử tốt với những người bên mình một chút, vì qua đời này rồi chưa chắc đã gặp lại. Lặng ngắm một sắc hoa. Đời người có khi cần một khoảng lặng để lắng nghe tiếng hoa nở, ngắm nhìn sự xao động của lá cây. Đừng cho rằng mình buông không được đối phương, thì người ta cũng sẽ đa tình mà không đành quên bạn. Cá không có nước có thể chết, nhưng nước không có cá lại càng thảnh thơi. Việc cần đến sẽ đến, người muốn đi rồi cũng sẽ đi. Đừng cự tuyệt, cũng đừng níu kéo. Không cần mệt mỏi theo đuổi những người xinh đẹp, mà hãy trân trọng những ai làm cuộc sống của bạn trở nên tươi đẹp hơn. Cứ hết lòng với công việc trong một ngày, trong hiện tại, thì về sau mọi thứ đều sẽ trở thành những hồi ức đáng nhớ. Lấy tâm bình an để tiếp nhận mọi việc phát sinh, dùng lòng khoan dung để đối đãi với những người lầm lỗi, thì lo gì cuộc sống này không thanh nhàn, cuộc đời này không nhẹ nhõm. Nguyên tắc làm người. Làm người, tiền bạc ít một chút cũng được, nhưng đừng để ý chí nghèo hèn. Đừng vì thiếu tiền mà tầm nhìn hạn hẹp. Dù không thể đạt đến vinh quang, thì cũng nên làm một người hữu dụng. Làm người, ngoại hình có thể không bắt mắt, nhưng đừng để nội tâm xấu xí. Nhân từ lương thiện không phụ thuộc bề ngoài, mà xuất phát từ bên trong tâm hồn. Làm người, hình thể thấp bé một chút cũng được, nhưng đừng để tấm lòng nhỏ nhen. Thế gian chẳng ai thích những kẻ tâm địa hẹp hòi. Dù vai nhỏ lưng gầy, nhưng tấm lòng nhân hậu vẫn an ủi sưởi ấm được vô số người. Làm người, thể trạng gầy yếu một chút cũng được, nhưng đừng để tinh thần nhu nhược. Những người nhu nhược thường hay bi quan và tự ti, cho nên nhất định phải luyện lấy tinh thần dũng cảm, có chủ kiến và tự tin. Làm người, tai mắt chậm chạp một chút cũng được, nhưng không được để tâm trí mê muội. Luôn nhắc mình giữ lấy tâm sáng trí thông để nhìn xa trông rộng. Làm người, nhẫn tâm một chút cũng được, nhưng nhất định đừng quá ngang tàn để dã tâm biến mình thành ác quỷ. Nếu không, bạn không vào địa ngục thì ai vào? Làm người, thông minh một chút cũng được, nhưng nhất định đừng tự cho mình là kiệt xuất, còn người đời đều là kẻ ngốc. Nếu không, thế giới này chỉ có một kẻ ngu ngơ, là bạn. Làm người, lười biếng một chút thì được, nhưng đừng bao giờ là một kẻ suốt ngày biếng nhác. Việc cần làm thì nên cố gắng làm cho trọn vẹn, nên có tâm cống hiến một chút, nếu không muốn làm ký sinh trùng đeo bám xã hội. Làm người, tiết kiệm một chút thì được, nhưng đừng quá toan tính vì tiền bạc. Nếu không, bạn sẽ có thói quen đánh giá người khác qua đồng tiền, sớm muộn gì cũng thành nô lệ cho nó. Làm người, khoan dung một chút thì tốt, nhưng đừng để người khác xem thường, lợi dụng sự khoan dung của mình mà tiếp tục phạm lỗi. Dù thế nào, cũng nên giữ lấy quy tắc và sự tự tôn riêng. Làm người, khổ cực một chút cũng được, nhưng đừng để nỗi khổ kéo dài không phương giải thoát. Phải học cách vươn lên. Nắng mưa mặt đời. Trong mỗi người đều có một bầu trời riêng. Có khi mưa gió, có lúc quang đãng. Mình ở trong đó và người khác không thể xen vào. Trong mỗi trái tim đều có những phân đoạn tình cảm, có lúc ngọt bùi, cũng có đoạn đắng cay. Đôi khi mình không thấy rõ và người khác cũng không hiểu được.
vì tâm tình không thể nói ra mới gọi là tiếng lòng, vì nước mắt không thể tuôn rơi mới thấy đời nghiệt ngã. Suốt ngày phơi bày nụ cười rạng rỡ trước bàn dân thiên hạ, nên thấy khó lòng chia sẻ tâm sự. Quen nói những lời đắc ý thành công, nên nỗi đau không còn cơ hội bày tỏ. Những lời khuyên người khác đều là chân lý, nhưng việc đến bản thân mình lại nghĩ mãi không thông. Khuyên người khác thì tỉnh táo rõ ràng, khi gặp phải lại đau đầu nhức óc, là chuyện người thường hay mắc phải. Có một số việc nếu không đến với mình sẽ không cảm nhận hết nặng nhẹ. Một vài tình cảnh nếu không phải là mình sẽ không hiểu hết cảm xúc bên trong. Nếu biết rõ mưa gió cuộc đời hay nắng đẹp nhân gian đều chỉ tạm thời, quan trọng là những gì còn lại sau đó, thì bận lòng chi những dịch chuyển đổi thay. Hãy cứ sống tốt con người hiện tại của mình là được. Một con người. Tôi tin rằng nhiều khi một mối quan hệ chấm dứt không phải bởi chúng ta thay đổi, mà là duyên phận đã không còn. Những câu chuyện nói hoài không xong thì nay đã hết. Những ấm áp từng có chỉ là chuyện ngày xưa. Những cảm xúc đã qua chỉ còn trong quá khứ. Không phải người trở mặt vô tình, cũng không phải do mình qua cầu rút ván. Chỉ là giữa chúng ta không còn những kiểu ước hẹn âm thầm như trước. Tôi cũng tin rằng con người ai cũng có mặt ích kỷ và một khoảng độ lượng. Một người rơi lệ là vì đau, một người đau là vì quan tâm, một người quan tâm vì có tình cảm, một người có tình cảm vì họ là một con người. Có tình cảm, có quan tâm, từng đau và rơi lệ chứng tỏ bạn là một con người hoàn chỉnh. Nên nếu thấy mỏi mệt, hãy tha thứ cho mình. Vì chúng ta cũng chỉ là một người bình thường, không cần phải tỏ ra mạnh mẽ đến bất khả xâm phạm. Đời người không có chướng ngại nào là không thể vượt qua. Mỗi người đều có những niềm vui và nỗi buồn cần chuyển hóa, những hạnh phúc và buồn đau cần đối diện. Sanh là chuyện đã rồi, sống là mình phải chọn. Hiểu đạo lý này, bạn sẽ có cách thích ứng của riêng mình. Người thông minh biết nắm bắt cơ hội, biết khi nào nên ra tay. Còn người trí tuệ biết khi nào nên buông tay. Vì vậy, cầm lên được là thông minh, nhưng bỏ xuống được là trí tuệ. Người thông minh thể hiện thế mạnh của mình ra ngoài, tức bộc lộ hết tài năng. Người trí tuệ để người khác thể hiện thế mạnh, còn họ âm thầm lặng lẽ làm. Ví dụ, trong một bữa tiệc, người thông minh bận nói không ngừng, vì vậy họ giống cái ấm trà. Người trí tuệ bận lắng nghe người khác nói, thế nên họ giống cái tách trà. Nước trong ấm rốt cuộc cũng phải rót vào tách mà thôi. Thông minh là một loại khả năng sinh tồn, còn trí tuệ lại là một dạng cảnh giới của sinh tồn. Trên thế giới có rất nhiều người thông minh, nhưng rất hiếm người có trí tuệ. Ngay cả Socrates được công nhận là người trí tuệ cũng tự thấy rằng nếu xét theo yêu cầu về trí tuệ thì bản thân ông cũng là người vô tri. Người thông minh thường không chịu được sự thiệt thòi, nhưng người trí tuệ thường có thể chịu thiệt. Người thông minh luôn có thể bảo toàn lợi ích của mình khi làm việc với người khác. Ví dụ như khi kinh doanh, người thông minh luôn có thể thu về lợi nhuận, còn người trí tuệ sẽ không theo đuổi việc thu lợi nhiều nhất mà đặt lợi ích của người khác lên hàng đầu. Thế nên có khi sẵn sàng bù tiền. Người trí tuệ biết rằng không mất thì sẽ không được. Người thông minh chú ý chi tiết, người trí tuệ chú trọng tổng thể. Người thông minh thường phiền não nhiều, thường mất ngủ, qua đời sớm vì nhạy cảm hơn người bình thường. Người trí tuệ có thể rời xa phiền muộn, đạt đến mức độ không vui vì được, không buồn vì mất. Vì vậy, người trí tuệ ăn ngon ngủ yên, sống thọ. Người thông minh có khát vọng thay đổi người khác để người khác làm theo ý mình. Người trí tuệ thường thuận theo tự nhiên. Vì vậy, người thông minh thường có những quan hệ căng thẳng, còn người trí tuệ thường có những quan hệ hòa nhã hơn. Thông minh đa số là trời sinh, có được do di truyền,
Còn trí tuệ dựa nhiều vào tu tập, rèn luyện. Thông minh có thể giúp ta có được nhiều tri thức, trí tuệ khiến ta có văn hóa. Vì vậy, một người càng có nhiều tri thức thì càng thông minh, còn người càng có nhiều văn hóa thì càng trí tuệ. Thông minh dựa vào tai và mắt, tức tai thính, mắt tinh. Trí tuệ phụ thuộc vào tâm hồn, tức tuệ do tâm sinh. Thông minh có thể mang đến tiền tài và quyền lực, trí tuệ có thể mang đến niềm vui nội tại. Vì thế, nếu cầu tài thì chỉ cần thông minh là đủ. Còn nếu muốn thoát khỏi phiền muộn thì cần có trí tuệ. Vậy, bạn là người thông minh hay trí tuệ? Vậy bạn muốn làm người thông minh hay làm người trí tuệ? Hiểu người ấy gọi thông minh, hiểu mình, trí tuệ tự mình vượt qua. Vui đời ẩn giấu phong ba, bình yên nội tại mới là phúc chân. Bận lòng chi nữa. Dù đã gặp qua lắm cụ già, ai hay mai đó cụ là ta. Vẫn lo xuôi ngược đời cơm áo, linh hồn hoang phế cõi tha ma. Dù đã thấy nhiều những nạn tai, chuyện ấy đời ta sẽ đứng ngoài. Say sưa tạo ác quên hành thiện, bất chợt tai ương đến thở dài. Dù biết chung quanh lắm khổ buồn, ái tình danh lợi mãi tơ vương. Bồn bà tất bật quên nhìn lại, những kẻ về không ở cuối đường. Dù thấy bao nhiêu kẻ chết rồi, mình không như thế, chuyện xa xôi. Chẳng một ai tin mình sẽ chết, bất chợt vô thường, sống cuốn trôi. Ai đã thấy, nghe, biết cả rồi, thì về kẻo muộn bóng chiều rơi. Mồ hoang lắm kẻ còn xanh tóc, bận lòng chi nữa, dã tràng ơi. Những câu thường nhắc bên lòng. Có những việc hôm nay ta thấy lớn, ngày mai nhìn lại chẳng có gì đáng kể. Năm nay chuyện ấy quan trọng, sang năm sẽ trở thành thứ yếu. Chuyện vĩ đại đời này, đời sau người ta gọi là truyền thuyết. Trên đời có một số việc không phải ta không để tâm, mà có để tâm cũng không làm được gì hơn. Đừng mong cầu mọi người đối xử với mình đặc biệt, cũng chẳng nên hy vọng họ sẽ bớt đi những toan tính. Giữa người với người có thể gần, cũng có thể xa. Giữa việc với việc có thể phức tạp, cũng có thể giản đơn. Giữa tình cảm với nhau có thể sâu, cũng có thể cạn. Trong cuộc sống, có người nói ít làm nhiều, cũng có người chỉ biết hoa tay múa chân. Bạn không nên quá bận lòng về người khác, chỉ cần quản tốt việc của chính mình. Mọi việc còn lại hãy thuận theo nhân duyên. Có một số việc vừa phân trần trắng đen đã trở thành quá khứ. Có một số người ta giận hờn vài ngày đã trở thành dĩ vãng. Có những nỗi đau vừa cười lên đã tan thành bọt nước. Có những hoàn cảnh nhờ chịu chút thương đau mà trở nên kiên cường. Đức Phật từng nói rằng với người không có duyên, bạn nói bao nhiêu lời cũng là thừa. Còn khi đã hữu duyên với nhau thì chỉ cần bạn xuất hiện thôi là đã có thể đánh thức mọi giác quan của họ. Cuộc sống không có nếu như hay giá như, chỉ có kết quả và hậu quả. Đời mình như thế nào là do bản thân lựa chọn, người khác không thể quyết định thay. Chúng ta nhiều nhất cũng chỉ là câu chuyện của một người. Vì thế trong cuộc sống hay trong công việc, nếu gặp chuyện bất như ý, hãy nói với bản thân rằng hôm nay sẽ qua đi, ngày mai rồi cũng đến. Cho nên hãy buông bỏ tất cả để bắt đầu ngày mới. Trưởng thành rồi, bạn sẽ biết cách lấy nụ cười đối diện với tất cả. Chỉ cần luôn làm tốt những việc của bản thân, như làm những việc cần làm, nuôi dưỡng lòng chân thành, khoan dung với mọi người, nghiêm khắc với bản thân, giữ gìn sự lương thiện, đi con đường chánh hạnh, mỗi ngày sống trong tâm niệm biết ơn. Mọi việc còn lại
hãy thuận theo nhân duyên vận hành. Trao gửi chân tình mới có được chân tình. Nhưng mặt khác, ta rất dễ bị tổn thương nặng nề khi trao gửi chân tình nhằm người hư tình giả dối. Đôi khi lãnh đạm không phải là vô tình, mà chỉ là một cách để tránh khỏi bị tổn thương. Giữ khoảng cách mới có thể bảo vệ chính mình, nhưng nhiều khi giữ khoảng cách quá sẽ khiến ta vĩnh viễn cô đơn. Không có nửa bên kia 100%, chỉ có 50% của hai người hợp lại thành cặp vợ chồng hoặc một cặp nhân duyên 100%. Khi giao tiếp, đừng mong muốn hết thảy mọi người đều nghe theo quan điểm của mình, vì đó là thái độ của bản ngã và là nguồn gốc phát sinh kiêu mạn. Người hiểu ta thì ta không cần giải thích. Người không hiểu ta, ta lại càng không cần giải thích, bởi họ không hề muốn nghe ta. Vì thế, giải thích vĩnh viễn là thừa thãi. Ngắn ngủi cùng đi một đoạn đường, tuổi chiều tóc bạc ngắm tà dương. Mỉm cười hai kẻ nhìn nhau gật, chẳng chi ngoài sống để mà thương. Ánh trăng tan. Xưa có bầy khỉ nọ lội xuống hồ vớt trăng, vớt mãi hoài chẳng được, nên mặt mày nhăn nhăn. Lắm khi mình giống khỉ, tìm hạnh phúc trần gian, đôi tay vừa chạm tới, mộng vàng vỡ tan. Trăng nghìn thu vẫn đẹp, vì không thuộc về ai. Hồn khát khao chiếm hữu, 100 năm nỗi đau dài. Ta một đời ngây dại, chạy đua với mặt trời, vừa thấy bờ hạnh phúc, hoàng hôn phủ xuống đời. Danh lợi tình mộng mị, tờ đáy nước trăng ngà, lặng chìm trong mê hoặc, nên ngàn đời xót xa. U mê thành kiếp khỉ, chúi xuống dòng đảo điên. Ai giật mình ngước mặt, vầng trăng xưa hiền tiền. Không kể bạn đã gặp phải ai, người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra. Cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới. Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận, mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Lý tưởng đôi lúc giống như một ngọn đèn, thắp lên rồi vụt tắt. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Cô đơn chính là một vì sao, sau khi lấp lánh rồi cũng vụt tắt. Lẻ loi tựa như một vầng trăng, mọc lên rồi lại lặn. Cái tuổi 100 năm cũng như giấc mộng, mệt mỏi vất vả 100 năm, rồi cũng đến lúc phải ngủ quên thôi. Ngày về khép lại nhân gian, chỉ còn phước nghiệp cưu mang bên đời. Này danh, này lợi, này tình, chợt thành bọt nước bồng bềnh trôi xa.
một khi hơi thở nhạt nhòa, còn chăng để lại ấy là tình thương. Khó dễ trong đời. Dễ là nói chẳng nghĩ suy, khó là cẩn trọng những gì nói ra. Dễ làm đau đớn người ta, khó sao hàn gắn bao là vết thương. Dễ là biết được vô thường, khó lòng cứ vẫn tơ vương cuộc trần. Dễ là độ lượng bản thân, khó sao dung thứ tha nhân lỗi lầm. Dễ là vong phụ ân thâm, khó câu tình nghĩa ngàn năm dạ hoài. Dễ là phạm những điều sai, khó tâm học hỏi những ai hơn mình. Dễ cho kẻ khác niềm tin, khó là luôn giữ chính mình thẳng ngay. Dễ là nói những điều hay, khó thay sống tựa trình bày ngữ ngôn. Dễ là suy tính thiệt hơn, khó lùi một bước nhịn nhường lẫn nhau. Dễ là sống vội sống mau, khó dừng chân lại thở sâu biết là. Dễ là hứa hẹn ba hoa, khó lời tín nghĩa thiệt thà một khi. Dễ là gieo rắc thị phi, khó là nội quán tự tri lại mình. Dễ là chiến thắng quang vinh, khó lòng khiêm hạ thấy mình nhỏ nhoi. Dễ xin địa chỉ mọi người, khó mà tìm được chỗ ngồi trong tim. Dễ biết nói, khó biết im, khó cùng ánh sáng, dễ tìm bóng đêm. Dễ vụng chân ngã xuống thềm, khó vùng đứng dậy vượt lên chính mình. Dễ biết trời đất rộng thênh, khó là biết được ngôi đền tự tâm. Dễ vui xấu nẻo thăng trầm, khó lần ngán ngẩm âm thầm hồi hương. Dễ khi mất cảm thấy buồn, khó trong hữu phúc biết thương giữ gìn. Dễ là vun vén quanh mình, khó tình trải rộng ánh nhìn vị tha. Dễ cho ngày tháng đi qua, khó là tỉnh thức trong ta vài giờ. Dễ sinh dễ tử mơ hồ, khó khi đối diện nắm mồ tuệ tri. Dễ là viết những lời thi, khó rằng mơ ước đời ni vẹn toàn. Thôi trừ tìm cái bồ đoàn, dễ là ngồi xuống khó hàng phục tâm. Dầu sao cũng quyết một lần, bằng không khó dễ lần khân nối dài. Những điều tâm đắc tôi học được từ cuộc sống. Tôi đã được học rằng thỉnh thoảng ta có quyền được giận dữ, nhưng không có nghĩa là có quyền được độc ác. Tôi đã được học rằng nếu bạn không làm chủ cảm xúc của mình thì nó sẽ điều khiển bạn. Tôi đã được học rằng để xây dựng lòng tin phải mất đến hàng năm, nhưng chỉ cần vài giây để hủy hoại nó. Tôi đã được học rằng bạn không thể làm mọi người yêu bạn. Tất cả những điều mà bạn có thể làm là trở thành một người mà người khác có thể yêu được. Phần còn lại là tùy thuộc vào người kia. Tôi đã được học rằng đừng bao giờ đếm những thứ bạn có được trong cuộc sống, mà hãy đếm bạn có được bao nhiêu người bạn trong cuộc sống. Tôi đã được học rằng tình bạn thật sự sẽ vẫn tiếp tục phát triển bất chấp khoảng cách. Tình yêu thật sự cũng như vậy. Tôi đã được học rằng muốn sống hạnh phúc thì hãy tha thứ. Biết cách tha thứ cho người khác thôi vẫn là chưa đủ. Bạn cần biết cả cách tha thứ cho bản thân. Trong các điều trên, điều đầu tiên là điều mà tôi tâm đắc nhất. Thỉnh thoảng ta có quyền được giận dữ, nhưng điều đó không có nghĩa là ta có quyền được độc ác. Nhiều khi trong cuộc sống tôi bị người khác làm cho bực tức. Đã không ít lần tôi định tìm cách trả đũa cho bỏ tức, nhưng thật ra làm thế chỉ khiến tôi thêm xấu xa mà thôi. Cái gì cho qua được cứ cho qua, giận rồi cũng nguôi. Mối quan hệ thâm tình và sự thanh thản trong tâm hồn mình mới là những điều quan trọng. Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình.
sống để yêu thương. Mở tâm ra trọn với đời, cho tình thương nở đẹp ngời đóa sen. Mở lòng với lạ cùng quen, cơn mưa từ ái nhẹ len vào hồn. Bình minh rồi lại hoàng hôn, sống chan hòa chớ để buồn một ai. Cho đến tuổi đời phai, mỉm cười đã sống không hoài kiếp ni. Giữ lòng hỷ xả từ bi, đường về cố quần cùng đi dập dìu. Sẽ không buồn những buổi chiều, khi mình đã sống rất nhiều ban mai. Ai trong đời chẳng từng một lần rơi vào tận cùng nỗi cô đơn, chợt thấy mình yếu đuối, mong manh quá đổi. Chẳng từng một lần chực gục ngã, buông xuôi trong bão giông cuộc đời. Chẳng từng một lần chán nản trước thế sự đổi thay, lòng người nguội lạnh. Chẳng từng một lần cảm thấy tìm chút bình an trong cuộc đời vô thường sao khó quá. Thế rồi bất chợt một ngày kia, đâu đó trên đoạn đường trần xuất hiện những bài thơ chân tình, mộc mạc, ẩn chứa cả ân tình chuyển hóa kiếp nhân sinh. Em có biết tình yêu màu nhiệm lắm, nếu bàn tay quen nắm biết buông ra. Cứ thầm lặng yêu, đâu cần vội vã, giữa muôn loài thấy lại bóng hình ta. Những bài văn mang đậm chất triết lý, chất chứa các bài học trị liệu nỗi khổ niềm đau của kiếp sống con người. Khi đến với cuộc đời này, ta chẳng mang theo thứ gì. Khi rời đi, ta chỉ như một làn khói. Ngẫm lại đời người thật đơn giản vậy, vinh hoa phú quý, rồi cũng thoáng qua theo ngày tháng. Ân ái tình thù, rồi cũng trở về với cát bụi. Những bài thơ, những bài văn tác giả Như Nhiên Thích Tánh Tuệ đã viết ấy là nhịp cầu giúp những người chưa tìm thấy niềm vui trong cuộc sống tìm đến miền an nhiên, là những niệm khúc khắc họa từ trái tim và từ niềm rung cảm với những nỗi đau đời. Mỗi con chữ như hồi chuông cảnh tỉnh con người hãy sống chậm lại, bớt đua tranh, buông bỏ muộn phiền và thôi chấp niệm về quá khứ. Dù bạn đang phiền não, khổ đau hay đang đối diện với những bất an trong cuộc sống, những vần thơ, những bài viết kia có thể giúp bạn tìm lại chút cân bằng, biết trân quý bản thân, trân trọng từng khoảnh khắc sống. Đọc từng bài viết của thầy, chợt nhận ra những tháng năm qua mình dại khờ nông nổi, cứ rượt đuổi kiếm tìm hạnh phúc nơi xa xôi. Đâu hiểu được niềm hỷ lạc có ngay trong chéo áo mỗi người. Hạnh phúc, bình an vốn có sẵn bên ta, chỉ cần ta có chánh niệm, sống tỉnh thức, bớt chấp ngã. Mộng cứ là mộng thôi. Hôm kia nằm mộng thấy đời tột đỉnh giàu sang, bước lên ngôi quyền lực, hạnh phúc và vinh quang. Niềm vui chưa hưởng trọn, bỗng tiếng gà gáy vang. Giật mình choàng tỉnh dậy, ta nhìn ta ngỡ ngàng. Đêm qua nằm mộng thấy mang phận nghèo gian truân, tai ương cùng bệnh hoạn đến bủa vây không ngừng. Bèn ra sông tự vẫn, chợt nắng soi giật mình, thì ra là cơn mộng, mở mắt chào bình minh. Đời giàu sang nghèo khó, hai nét mặt buồn vui, trong mắt người tỉnh ngộ, mộng cứ là mộng thôi. Tuyệt đối đừng nói cuộc sống chỉ có tiền. Một nhà doanh nghiệp rất nổi tiếng có thói quen rất lạ. Cứ cách một thời gian, ông lại dẫn vợ con đến lò hỏa táng để xem. Có người hỏi ông nguyên do làm thế. Ông nói rằng chỉ cần đến nơi đó, cái tâm nóng nảy của ông sẽ mau chóng an tĩnh lại, thấy danh lợi tiền tài thật nhẹ nhàng. Ở nơi hỏa táng này, không kể bạn từng là quan to, quý tộc, quyền cao chức trọng, uy danh hiển hách, hay là một người dân bình thường, nghèo rớt mồng tơi không ai biết đến, đều cùng tư thế nằm bất động, đều được đưa vào bên trong cái lò đang bốc cháy mùn ngụt. Khi trở ra,
ai cũng chỉ còn lại phần tro được đựng trong một chiếc hộp vuông nho nhỏ, có tấm vải đỏ bọc bên ngoài. Khi đến với cuộc đời này, ta chẳng mang theo thứ gì. Khi rời đi, ta chỉ như một làn khói. Ngẫm lại đời người thật đơn giản vậy. Vinh hoa phú quý, rồi cũng thoáng qua theo ngày tháng. Ân ái tình thù, rồi cũng trở về với cát bụi. Hôm nay, chúng ta sống trong một thế giới đầy vật chất, dục vọng, bởi những cám dỗ mê hoặc, quyền lực, địa vị, tiền bạc, mỹ sắc, ăn ngon mặc đẹp, dễ làm cho con người ta trở nên ngông cuồng, ngạo mạn, đam mê và tư lợi. Khi bạn cảm thấy hiện thực và ước mơ có sự chênh lệch, khi bạn cảm thấy không kiềm chế được tâm ân oán tình thù, hơn thua được mất, thủ đoạn mưu tính hại người, sao bạn không thử đi đến nơi lò hỏa táng để nhìn ngắm thật kỹ nắm tro tàn là cái còn lại của một kiếp người? Rất có thể nắm tro nào đó là người mà bạn mới vừa trò chuyện đầy ngưỡng mộ và say mê vài hôm trước. Giây phút nhận ra sự vô thường của kiếp người, bạn sẽ cảm thấy những áp lực đang đè nặng nơi tâm hồn trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Đời người tựa giấc mộng, thế nên tuyệt đối đừng nói rằng cuộc sống chỉ có tiền. Ngồi đếm 100 năm thấy cũng dài, thế rồi không quá một tầm tay. Nghìn thu gói trọn trong vài phút, thoảng đến rồi đi như gió bay. Mơ hoang. Không ai sống mãi 100 năm, thế mà tính chuyện xa xăm ngàn đời. Không ai biết được tuổi trời, mà ôm mộng tưởng đổi dời thế gian. Không ai đẹp mãi dung nhan, mà mong hoa thắm chẳng tàn chiều hôm. Nào ai vui mãi không buồn, dùng dằn gian díu cuối đường chia xa. Thở vào có lúc thở ra, giữa hai hơi thở đời ta lắm điều. Không ai dám bỏ tình yêu, dù tình ẩn chứa bao nhiêu lụy sầu. Có ai tóc chẳng bạc màu, mà hoài dệt mộng bên cầu tử sinh. Ít ai hạnh phúc một mình, nên đành đánh đổi mong tìm chút vui. Không ai ưng bước trở lui, nên đường thiên lý ngậm ngùi rủi dông. Mấy ai về lại với lòng, thú đau thương nhận chìm trong vô thường. Không ai sống mãi miên trường, thì xin nhớ lẽ chân thường tại tâm. Trong cuộc sống này, có bao giờ chúng ta lâm vào hoàn cảnh có quá nhiều cơ hội trước mắt để chúng ta có thể lựa chọn. Và con người mà, ai cũng muốn mình thập toàn thập mỹ, cho nên cũng muốn những lựa chọn thập toàn thập mỹ để xứng với bản thân mình. Muốn được là cái tốt nhất và muốn được chọn cái tốt nhất. Bây giờ xin mời các bạn cùng lắng nghe câu chuyện sau đây. Ngày nọ, anh sinh viên trẻ tuổi và một người thầy già cùng trao đổi về sự hoàn hảo. Anh sinh viên say sưa nói về khát khao kiếm tìm sự hoàn hảo. Người thầy chăm chú lắng nghe, rồi nhẹ nhàng cất tiếng. Thầy có thể đề nghị em làm một việc được không? Dạ, con rất sẵn lòng. Phía trước mặt chúng ta là sân cỏ. Em có thể ngắt cho thầy một lá cỏ em cho là đẹp nhất và hoàn hảo nhất không? Với điều kiện là em chỉ được đi thẳng về phía trước để chọn lá cỏ, không được bước lùi lại. Anh sinh viên đứng dậy, bắt đầu tìm kiếm lá cỏ hoàn hảo nhất. Ngay từ bước chân đầu tiên vào sân cỏ, anh đã nhìn xuống và đã thấy một lá cỏ xanh mướt. Anh toàn đưa tay định ngắt nó thì lại thôi, vì anh vừa phóng tầm mắt ra phía trước và thấy nhiều lá cỏ đẹp hơn nó nhiều. Anh bắt đầu bước tiếp bước chân thứ hai, rồi thứ ba, thứ tư. Nhưng cũng như những lần trước, khi định ngắt lá cỏ dưới chân thì anh lại thấy những lá cỏ khác ở phía trước trông đẹp hơn, hoàn hảo hơn. Cứ thế, anh rảo bước tìm kiếm một lá cỏ thật hoàn hảo. Nhưng anh có biết đâu rằng vì mải mê tìm kiếm mà đã đi đến phía bên kia khoảng sân lúc nào không hay. Ở bước chân cuối cùng ấy, với một khoảnh cỏ nhỏ nhoi trước mặt,
Anh đành ngắt lá cỏ đẹp nhất trong đó và quay lại nơi người thầy đang đứng đợi. Gương mặt anh không còn hào hứng như lúc đầu, có lẽ vì anh đã hiểu ý nghĩa việc mình vừa làm. Anh lặng lẽ đưa cho người thầy lá cỏ. Cầm lá cỏ trên tay, người thầy mỉm cười hiền hòa, bảo anh ngồi xuống và nhẹ nhàng nói: "Thế đấy em à, nếu em biết bằng lòng và không mãi tìm kiếm, hẳn em đã có được lá cỏ hoàn hảo hơn lá cỏ này rồi. Nhiều người trong đời cũng vậy, vì mãi lựa chọn nên đánh mất những cơ hội tuyệt vời, để rồi sau đó tiếc nuối. Hãy suy nghĩ về câu chuyện ngày hôm nay em nhé." Hạnh phúc đâu phải chỉ là luôn luôn có được thứ ta muốn tìm, là biết trân quý giữ gìn những gì hiện hữu bên mình hôm nay. Có khi nào bạn thử một lần lắng động ngồi quan sát thế gian? Có thể bạn sẽ nhận ra dường như cuộc đời chẳng bao giờ ngưng biến động, như thể sống không ngừng vỗ bờ. Lắm khi những đợt sống phiền muộn, bất an nhiều hơn những đợt sống vui vẻ, bình yên. Có lẽ cũng vì thế mà có người cầm tờ báo rồi bảo: "No news is good news." Không có tin tức gì tức là tin tốt. Nhưng có một điều rất lạ rằng, ngay cả sóng yên biển lặng, nhiều người vẫn không cho đó là hạnh phúc. Họ không thể ngồi không, nhất định phải khuấy lên những sóng gió não phiền để cảm thấy mình tồn tại, để được người khác quan tâm, chú ý. Lẽ nào tâm hồn con người nghèo nàn đến thế sao? Lẽ nào ta sống cả đời với cái bản ngã như của người hành khất, luôn đi tìm hạnh phúc từ khổ đau, rồi lại trở thành nạn nhân của chính bản ngã ấy ư? Một trong những bí quyết để sống trong bình an, hạnh phúc chính là biết cách đơn giản hóa những vấn đề phức tạp, biết an nhiên đón nhận mọi sự và tận hưởng trọn vẹn mỗi phút giây bình yên, vui vẻ trong đời, ngay bây giờ và tại đây. Cứ đơn giản những vấn đề phức tạp, cuộc sống này thư thái nhẹ nhàng hơn. Đừng phức tạp những vấn đề đơn giản, hồn thơ ngây nào nhuốm chuyện đau buồn. Mưa rồi nắng, nắng mưa đời vẫn vậy, tại lòng mình sống dậy mới đau thương. Nhìn vạn sự cuốn theo dòng trôi chảy, kìa vô ưu vẫn đẹp giữa vô thường. Niềm vui dù quá lớn sẽ dần dần trôi qua, và nỗi đau cùng cực rồi cũng tìm phôi pha. Biết thế đừng tự phụ vì thành công hôm nay, cũng không sầu ủ rũ lúc gặp điều không may. Sao trẻ con hay khóc mà hiếm khi chúng buồn, người lớn năng cười cợt giữa tiếng lòng lệ tuôn. Thỉnh thoảng ta hay suy nghĩ về cái chết và sự mong manh của đời người, như một người vừa trải qua một cơn thập tử nhất sinh. Những suy nghĩ đó sẽ tiếp thêm cho ta sức mạnh để dám bứt mình khỏi những điều phù phiếm. Nếu chỉ còn một ngày để sống, liệu ta có còn bon chen, hối hả, giành giật với đời, với người? Liệu ta có còn tỏ ra trì trệ, lười biếng, hời hợt với bản thân? Liệu ta có còn vô tâm, vô cảm, toan tính với những người xung quanh? Liệu ta có còn buông thả tâm mình theo những thú vui vô nghĩa? Có còn giữ trong lòng những hận thù, oán ghét, những hành động xấu ác? Liệu ta có còn thốt ra những lời nói, làm những hành động làm tổn thương người khác? Hay ta chỉ muốn một sớm mai bình yên, ngồi dưới hiên nhà, muốn ăn một bữa cơm đạm bạc với gia đình, muốn nhìn kỹ ánh mắt của những đứa con thơ, nhìn kỹ nét tần tảo, chịu thương chịu khó của cha mẹ, muốn nói điều gì đó để làm người thương vui lòng? Khi đối diện với cái chết, ngay cả những dòng máu thật lạnh, những trái tim thật băng giá cũng sẽ nồng ấm lại. Khi đối diện với cái chết, những được, mất, hơn, thua, những tham vọng vật chất, những hận thù sâu đậm đều không còn đáng kể nữa, đều sẽ mờ phai đi, nhẹ tên.
Khi không còn thời gian để chọn nhiều hơn, người ta tự khắc biết chọn thứ đáng quý nhất. Họ sẽ chọn suy nghĩ yêu thương thiện lành. Họ sẽ chọn sống chân thành, tử tế với người. Họ sẽ chọn việc ý nghĩa để làm. Họ sẽ chọn lời dễ thương để nói. Họ sẽ chọn ánh mắt hiền để nhìn cuộc đời. Họ sẽ chọn đôi tay ấm để nắm lấy tay người khác. Họ sẽ chọn bước nhẹ đôi chân để tránh làm tổn thương những nơi mình đã đi qua. Và họ sẽ chọn hơi thở nhẹ nhàng, định tĩnh để lắng nghe cuộc sống nhiều hơn. Biết là vậy, nhưng sao ta cứ mãi không chịu làm chủ được mình, cứ bị những điều bất thiện, những danh, lợi, thiệt hơn trong cuộc đời cuốn đi. Những lúc như vậy, xin ta hãy luôn nhớ, cách để có thể thương được mọi thứ trong cuộc sống đầy khắc nghiệt này chính là nghĩ rằng mọi thứ rồi sẽ mất đi. Thật vậy, mọi thứ rồi sẽ mất đi. Mỗi sớm mai thức giấc, hãy sống như thể hôm nay là ngày cuối cùng trong đời. Suy nghĩ này sẽ thôi thúc ta biết nhìn đời bằng đôi mắt yêu thương, biết sống với lòng biết ơn và nỗ lực hết mình. Bởi ta không biết mình có còn cơ hội để nói lời cảm ơn, nói lời xin lỗi hoặc làm những việc mình rất muốn làm nữa hay không. Nếu sớm mai ta còn có thể nhìn thấy ánh mặt trời, hãy nhớ cảm tạ cuộc sống này bằng trọn vẹn trái tim. Người ta thích làm tù nhân quá khứ, rồi ưng làm đạo diễn ở tương lai. Giữa huyên náo có ai ngồi vô sự, sống bây giờ trọn vẹn với hôm nay. Chiều hôm núi hỏi dòng sông, sao trôi đi mãi mà không thấy về. Sông bèn róc rách tỉ tê, nghìn thu nước đã nguyện thề cùng mây. Rồi mai mưa xuống đất này, ấy thì ta lại sum vậy thế thôi. Chớ buồn cho cuộc chia phôi, ngày sau trùng ngộ môi cười đẹp hơn. Vô thường ấp ủ chân thường, cõi uyên thuở nọ chưa từng vắng nhau. Núi ơi, nắng đã phai màu, dòng thời gian chảy qua cầu vạn niên. Trùng trùng trong cõi nhân duyên, hẹn nhau dưới cội chân nguyên một ngày. Ơ kìa, nước đã thành mây, mưa rơi trên lá, chiều nay núi cười. Đến, đi, sinh, diệt, trò chơi, bừng con mắt mộng, thảnh thơi sống nhạc. Có bao giờ trong cuộc đời bạn tự hỏi, ta là ai vậy nhỉ? Ta có phải là cái tên này không? Không phải, vì cái tên ta là do cha mẹ đặt cho, thường sẽ theo ta cả đời. Hay ta là thân xác này, nhưng thân xác này rồi sẽ không ra khỏi vòng sinh lão bệnh tử, sẽ có ngày về chốn viễn phương. Ta là ai mà giữa chốn hồng trần này cứ mãi miết bon chen, toan tính, tất bật hơn, thua, khổ ải, trầm luân. Cũng là chữ thích đi đầu, mà đằng sau có muôn màu khổ vui. Thích tiền, đời mãi ngược xuôi, hạnh phúc quanh quẩn lui hui với tiền. Chán rồi thì lại thích tiên, gặp tiên bảo bỏ dấu huyền mới thương. Thích danh lòng lòng bốn phương, thế còn đánh đổi phong sương kiếp trần. Thích phiêu bồng cuộc ái ân, tử sinh lũy kiếp bội phần xuống lên. Thích nhớ mà chẳng thích quên, tự mình giam ngục triền miên sống sầu. Thích ngũ dục, thích truy cầu, tìm vui trong khổ nghiệp sâu chất chồng. Thích hưởng thụ, thích đèo bồng, một ngày phước tận đời trong úa tàn. Thích làm ác, thích làm càng, lưới trời bủa xuống oán than giận mình. Thích vơ vét tận tâm tình, trắng tay đối diện vạn nghìn khổ đau. Cũng là chữ thích đi đầu, thích bao đạo lý nhiệm màu xa xưa. Thích hành thiện, thích đi chùa, thích san sẻ, thích ngăn ngừa ác nhân. Thích cười hơn thích giận sân, đời bao bất thiện dần dần nhạt phai. Thích giúp người lúc chẳng may, về sau khổ nạn bỗng tay ai chìa.
thích đơn giản, thích quay về cõi lòng thanh tịnh bồ đề không xa. Chuyện gì cũng thích cho qua, ngàn hoa chẳng đẹp bằng hoa nụ cười. Mỗi ngày biết tạ ơn đời, sống tùy duyên hạnh, thảnh thơi khoan từ. Bỏ dấu cộng, thích dấu trừ, thuyền tâm một sớm, tạ từ bến mê. Nẻo luân hồi dứt lê thê, thích và không thích đưa về một phương. Sống không thủ, xả, vui, buồn, mê thay áo ngộ, cội nguồn bao la. Có một câu chuyện về một người thợ xây tuổi đã cao. Có người thợ xây già nọ đã làm việc chăm chỉ, chuyên nghiệp cho hãng thầu xây dựng nọ suốt nhiều năm. Một ngày kia, ông ngỏ ý muốn xin nghỉ việc để an hưởng tuổi già bên gia đình. Hãng này rất luyến tiếc khi sắp thiếu đi một người thợ giỏi, tận tụy, giàu kinh nghiệm, cho nên đã đề nghị ông cố gắng xây một căn nhà cuối cùng trước khi thôi việc. Ông miễn cưỡng nhận lời. Với ngôi nhà cuối cùng này, người thợ già làm việc qua quýt, chọn những vật liệu kém chất lượng, miễn sao bề ngoài ngôi nhà đẹp đẽ là được. Mấy tháng sau, khi căn nhà được xây xong, người chủ trao cho người thợ già chiếc chìa khóa căn nhà ấy và nói: ông đã phục vụ hãng rất tận tụy suốt nhiều năm qua, góp phần tạo nên thành công của hãng. Để tưởng thưởng cho sự đóng góp này, hãng xin tặng ông chính ngôi nhà mà ông vừa xây xong. Ông thợ xây vô cùng bàng hoàng. Nếu ông biết rằng mình đang xây ngôi nhà cho chính mình, thì chắc chắn ông đã làm việc cẩn thận, đã chọn lựa những vật liệu có chất lượng tốt nhất. Này, ông phải sống trong căn nhà mà chỉ mình ông biết nó kém chất lượng. Trong cuộc sống, nhiều người cũng giống như người thợ già kia, thường tạo dựng một đời sống hào nhoáng, tạm bợ, mà không mấy chú trọng tới chất lượng của đời sống. Nhiều khi ngồi kiểm điểm bản thân, ta sẽ nhận ra mình đang phải gánh chịu những hậu quả của những bê bối, sai trái trong quá khứ. Ta chính là kiến trúc sư chính trong công trình mang tên đời ta. Đời sống hiện tại của ta là kết quả của sự tạo dựng trong quá khứ. Đời sống ngày mai của ta là kết quả của sự tạo dựng hôm nay. Thế nên, hãy xây dựng đời mình một cách cẩn thận, đúng đắn và hết lòng bạn nhé. Khi lặng thầm cảm nhận những khoảnh khắc bình yên giữa dòng đời huyên náo, giữa mịt mù sắc thinh, là khi lòng chợt hiểu giá trị thật kiếp người. Những phù du đuổi đeo, giờ mỉm cười hổ ngươi. Trong cuộc đời này, mỗi người có thể lựa chọn công việc mình thích, nơi mình muốn sống, nhưng không thể lựa chọn xuất thân. Có người xuất thân gia đình phú quý, có người được sinh ra trong gia đình nghèo khó. Có người xuất thân quốc gia văn minh giàu có, hòa bình. Có người lại chào đời nơi chiến tranh loạn lạc, lạc hậu, thiếu thốn trăm bề. Chính nghiệp lực, nghĩa là thiện nghiệp và ác nghiệp, khiến con người ta sinh ra trong những hoàn cảnh khác nhau như thế. Tuy nhiên, tình trạng sinh sống của bất kỳ ai cũng có thể thay đổi. Người xuất thân giàu có, nếu không có chí tiến thủ, chỉ biết tiêu tiền, không muốn kiếm tiền, thì sẽ dần sa sút thành nghèo khó. Người xuất thân nghèo khó, nếu liên tục nỗ lực, thì sẽ dần vươn đến sự phú quý. Cựu Phó Tổng thống Mỹ Wilson xuất thân từ một gia đình nghèo khổ. Nhờ được dẫn lối bởi trái tim không ngừng khát khao vươn lên, ông từng bước thoát khỏi bần cùng, rồi bước lên đỉnh cao của thành công. Theo đạo Phật, tướng do tâm sinh, cảnh tùy tâm chuyển. Trong đó, cảnh tùy tâm chuyển tức là một người thất bại không hẳn vì họ không có khả năng hay không có cơ hội, mà vì tự tâm họ đã nghĩ rằng họ không thể thành công. Khi họ gặp khổ nạn, cái tâm sợ khó sợ khổ khiến họ chấp nhận việc cam chịu, khuất phục. Người có trái tim rộng lớn bao dung sẽ không cảm thấy khổ nạn là bất công với mình. Người đó cũng sẽ không than thân trách phận, không oán trời hận người, mà sẽ luôn giữ tâm thái bình thản, không ngừng nỗ lực học tập, lao động để cải biến hoàn cảnh. Nhà sáng chế vĩ đại Thomas Edison cũng đã đúc kết từ chính kinh nghiệm cuộc đời của ông rằng thiên tài 1% là tài năng bẩm sinh, 99% là mồ hôi và nước mắt.
Trước khó khăn khổ nạn, có người sẽ chùn bước, có người sẽ gục ngã, nhưng cũng sẽ có người can đảm bước đi. Mỗi khổ nạn, trở ngại trên đường đời của ta chính là cơ hội quý cho ta rèn luyện ý chí kiên cường, nội tâm bình thản để chuẩn bị gặt hái những thành tựu lớn hơn trong tương lai. Đường đời và đường đạo giống nhau ở một điểm then chốt, đó là đòi hỏi ta phải kiên trì, nhẫn nại và nỗ lực không ngừng. Nếu một người tu hành với tâm thái cầu nhàn, buông lung, dễ vui tức là thường mê đắm trong danh lợi và những sự vui say giả tạm khác, và người đó không cố gắng tinh tấn tu học và vượt qua những nghiệp bất thiện của chính mình, thì việc tu hành của người ấy cũng như nấu cát mà mong thành cơm vậy. Có câu nhất thiết duy tâm tạo. Mỗi năm trôi qua, đừng trách cuộc đời mình sao cứ hoài dẫm chân tại chỗ, mà hãy quan sát tâm thái mình đã chuyển biến được là bao. Nghiêng nghiêng nắng lụa trên đồi, chiều qua chậm chậm bóng thời gian phai. À ơi cát bụi miệt mài, ngủ đi tâm niệm trần ai phiêu bồng. Có một câu chuyện cổ kể rằng, một người nọ đứng dưới mái hiên trú mưa, nhìn thấy Quan Âm cầm ô đi ngang qua, bèn cầu xin: Quan Âm Bồ Tát ơi, xin hãy phổ độ chúng sinh một chút, cho con đi nhờ ô một đoạn được không ạ? Quan Âm nói: Ta ở trong mưa, ngươi ở dưới mái hiên, mà mái hiên lại không mưa, thế nên ngươi không cần ta phải cứu độ. Người nọ lập tức chạy ra màn mưa đứng và nói: Bây giờ con cũng ở trong mưa rồi, có thể cho con đi nhờ ô không ạ? Quan Âm nói: Ngươi ở trong mưa, ta cũng ở trong mưa. Ta không bị ướt vì có ô, ngươi bị ướt mưa vì không có ô. Bởi vậy, không phải ta đang cứu độ ta, mà là ô đang cứu độ ta. Ngươi muốn được cứu độ thì không cần tìm ta, mà hãy đi tìm ô. Dứt lời, Quan Âm bèn rời đi. Ngày hôm sau, người nọ lại gặp phải chuyện nan giải, bèn đến miếu cầu xin Quan Âm. Bước vào trong miếu, người nọ thấy một người giống hệt Quan Âm đang vái lạy tượng Quan Âm, bèn hỏi: Bà có phải là Quan Âm không? Người kia trả lời: Đúng vậy. Vậy tại sao Quan Âm lại vái lạy chính mình? Bởi vì ta đang gặp chuyện khó khăn, nhưng ta biết rằng cầu xin người khác không bằng cầu xin chính mình. Qua câu chuyện này dạy ta rằng, khi gặp phong ba bão táp trong đời, ta phải chủ yếu dựa vào bản thân. Cầu xin người khác chi bằng tự cầu xin chính mình. Không nghe, không nói, không nhìn, thật ra chỉ được bình yên nhất thời. Khéo tu lìa bỏ cái tôi, là ô che mát mọi nơi an nhàn. Em cứ giữ hồn mình như trẻ nhỏ, mắt vô ưu nhìn vạn vật nhìn đời. Dù em biết lòng thế nhân rất rõ, như lòng em cũng có lúc buồn vui. Em cứ sống hồn nhiên như lá cỏ, để bên ngoài những toan tính thiệt hơn. Em vốn hiểu 100 năm rồi cũng bỏ, đời như sương trên cánh mỏng chuồn chuồn. Người vẫn thế, mãi mê cùng được mất, dài ngợi ca những nhan sắc trầm luân. Em ngồi lại tìm về trong lẽ thật, mặc cho đời rót mật cứ ung dung. Khi mắt mở nhìn đời tâm tĩnh lặng, thì đông về vẫn thấy trọn mùa xuân. Ôm tất cả mà lòng em trĩu nặng, ý nghĩa gì trong hạnh phúc lao lung. Em hãy nhớ mỉm môi cười mỗi sáng, thắp tim mình bằng nắng mới yêu thương. Dù ngoài đó chẳng ai người hay biết, hoa từ tâm hé nụ giữa vô thường. Có khi nào bạn tự hỏi, ta đang sống hay chỉ đang tồn tại? Tồn tại là sống như một cỗ máy được lập trình, còn sống là cảm nhận ý nghĩa của sự sống từ những điều rất nhỏ.
Có những điều đơn giản trong cuộc sống ta đã vô tình quên mất. Chỉ cần dừng lại một phút để suy ngẫm, ta sẽ thấy những điều ấy ý nghĩa như thế nào. Hãy dừng lại một phút để lắng nghe hơi thở của thiên nhiên. Hơi thở đó có thể là tiếng mưa rã rích, là những tia nắng ấm áp, tiếng chim hót, tiếng lá cây xào xạc khi gió ngang qua. Hãy dừng lại một phút để nghĩ về những điều bạn đã làm được và chưa làm được. Hãy dừng lại một phút để nói chuyện với những người bạn cũ. Những giây phút trò chuyện ngắn ngủi ấy có thể làm ấm thêm trái tim của chính bạn. Hãy dừng lại một phút để quan sát lũ trẻ nô đùa. Có phải chúng thật hồn nhiên không? Hãy dừng lại một phút để xem cuộc sống đang dần đổi mới xung quanh ta. Hãy dừng lại một phút để nhớ về những người bạn yêu thương, để ý thức rằng họ quan trọng với bạn như thế nào. Nhiều người trong chúng ta chỉ nhận ra sự quan trọng của những người ta thương khi họ đã đi xa mãi mãi. Hãy dừng lại một phút để ngẫm về việc thời gian không bao giờ trở lại. Và đừng quên dừng lại một phút để trở về với chính mình. Đôi khi tỉnh giữa đời mơ, để tâm tỏ ngộ bến bờ thực hư. Đôi khi biết trải lòng từ, sống với bây chừ hạnh phúc nơi đây. Có một câu chuyện như thế này. Trước đây, có một ông nhà giàu gia tài ức vạn, nhưng mỗi ngày những chuyện khiến ông phiền não cũng nhiều như khối tài sản ấy. Hàng xóm sát vách của ông là hai vợ chồng xây đậu phụ. Từng có câu ngạn ngữ đại ý rằng 3 nghề nghiệt ngã nhất trong đời chính là nghề nguội, chống thuyền và xây đậu phụ. Nhưng hai vợ chồng xây đậu phụ này lại sống và làm việc rất vui vẻ. Mỗi ngày tiếng họ ca hát cười đùa không ngừng truyền đến tai ông nhà giàu từ sáng đến tối. Một hôm, bà vợ của ông nhà giàu hỏi chồng: "Chúng ta có nhiều tiền như vậy, nhưng không hiểu sao lại không được vui vẻ như hai vợ chồng xây đậu phụ nhà hàng xóm ha?" Ông nhà giàu nói: "Tôi sẽ làm cho họ ngày mai có muốn cười cũng không cười được nữa." Đến đêm khuya, ông nhà giàu liệng một thỏi vàng ròng sang phía bên sân nhà hàng xóm. Ngày hôm sau, phía hàng xóm quả nhiên im lặng, không có chút động tĩnh gì. Hóa ra họ đang bận tính kế với thỏi vàng ròng từ trên trời rơi xuống. Hai người cảm thấy mình đã phát tài rồi. Cái việc xây đậu phụ vừa khổ vừa mệt này từ nay không cần phải làm nữa. Nhưng nếu dùng thỏi vàng này làm ăn, chẳng may thua lỗ thì phải làm sao? Còn nếu không làm ăn gì cả thì thể nào thỏi vàng này cũng mau chóng hết. Người chồng còn phân vân rằng nếu việc làm ăn ngày càng phát đạt thì nên cưới cô vợ bé trẻ đẹp hay nên thôi luôn bà vợ già thô kệch này. Người vợ thì đang nghĩ, nếu sớm biết có ngày mình phát tài thì ngày xưa đã không cưới gã xây đậu phụ đáng ghét này. Mới hôm qua hai vợ chồng còn vui vẻ hạnh phúc biết bao, mà hôm nay đã không còn tâm trạng nào để nói cười với nhau nữa. Nỗi buồn phiền đã bắt đầu xâm chiếm hết tâm tư của họ. Điều khiến cho hai vợ chồng càng đau khổ hơn là tại sao ông trời lại không rơi xuống thêm mấy thỏi vàng nữa để họ có thể thực hiện ngay mọi suy tính trong đầu. Câu chuyện này giúp ta nhận ra rằng cuộc sống vốn không có phiền não. Nhưng khi ngọn lửa dục vọng được đốt lên, phiền não sẽ lần lượt kéo đến gõ cửa lòng ta. Cuộc sống vốn không có đau khổ, nhưng khi ta bắt đầu suy tính thiệt hơn, lòng tham sẽ bắt đầu trỗi dậy. Đau khổ sẽ lần lượt kéo đến quấn chặt lấy thân ta. Đến phút cuối cùng, người có thể cứu vớt chúng ta ra khỏi khổ đau chẳng ai khác ngoài chính chúng ta. Đời người có quá nhiều gánh nặng, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn muốn gánh lấy gánh nào, muốn bỏ xuống gánh nào. Cách duy nhất để thoát khỏi vướng mắc của ác mộng, phiền não chính là thức tỉnh. Cách duy nhất để quên đi mọi bất hạnh của đời người chính là buông xuống. Thời gian chẳng đợi ai đâu, làm gì tốt được cho nhau thì làm. Cho là buông xả lòng tham, nguyện cầu hạnh phúc, bình an khắp cùng. Có người đứng giữa đôi bờ, bao lần tự hỏi biết giờ về đâu. Quay qua ngó lại bạc đầu, ngập ngừng bệnh rịnh chìm sâu giữa đời. Đôi dòng kẻ ngược người xuôi, đôi bờ lận đận tới lui muộn phiền. Tay này
muốn vịn cửa thiền, tay kia dệt mộng trần duyên sa đà. Lên rừng nhớ tưởng phồn hoa, ngồi nơi phố mộng trăng ngà đầu non. Lắm khi gối mỏi chân mòn, mà hồn chưa mỏi, đời còn say mê. Mắt vừa hướng tới nẻo mây, vội che khuất bởi bàn tay nhân tình. Dùng dằng trong chốn tử sinh, khi ni lúc nọ hỏi mình về mô. Dưới lòng nôi một nắm mồ, biết rồi sao vẫn lững lơ nẻo về. Cây si với cội bồ đề, nghiêng đôi bóng đổ nặng nề cõi đêm. Chợt vô thường đến gọi tên, chỉ còn dư lệ trên miền ăn năn. Xưa kia nếu chẳng dùng dằng, biết đâu thoát cuộc nhọc nhằn tử sinh. Trầm luân vì nợ thế tình, mong manh hồn nhỏ gập ghềnh sông mê. Tay vốn không phải để đánh, mà dùng để bảo bọc những người mình yêu thương. Chúng ta cô đơn buồn khổ, hoàn toàn không phải vì người đời không thông cảm cho ta, mà bởi lòng mình không buông được ai đó. Một người bạn tốt thật sự trong đời thì khó tìm, khó bỏ và cũng khó quên. Bạn không cần cố gắng, cũng không phải che đậy. Người hiểu tất sẽ biết bạn vốn là người như thế nào. Không nên vừa gặp người lạ liền phơi bày tâm can. Nên biết một số người trước mặt thì tỏ vẻ hết lòng, nhưng sau lưng lại có những suy nghĩ khác. Sống nên vui vẻ một chút, vì cuộc đời vô thường ngắn ngủi. Kiểm soát tốt tâm trạng mình mới có thể thanh thản bình an. Dù bạn từng trải qua bao nhiêu buồn đau, rồi cũng sẽ trôi vào quên lãng. Không có gì là vĩnh viễn, vì cuộc sống phân nửa là hồi ức, phần còn lại là phải tiếp tục. Hãy mang những điều không vui trả hết lại hôm qua, tặng cho hôm nay niềm tin và hy vọng, rồi gửi đến ngày mai tất cả sự nỗ lực của mình. Mọi việc đều có đáp án riêng của nó. Đã cố gắng hết mình rồi thì không cần phải lo lắng hay muộn phiền, cứ thuận theo nhân duyên là được.